Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày thứ 3 sau khi lớp trưởng mất tích đã gửi một thông báo vào trong nhóm. Trong thời gian kiểm soát điên cuồng, tất cả học sinh không được rời khỏi trường. Người đeo khẩu trang màu xanh mới là con người. Và đính kèm một video. Trong video, cậu ấy chạy về phía trước với vẻ mặt sợ hãi. Dường như phía sau có cái gì đó đáng sợ đang đuổi theo. Xem xong video này, trong phòng ngủ phát ra tiếng hét thảm thiết. Nhóm lớp thường không nói chuyện nhiều, cũng lập tức bị điên cuồng trải màn hình. Video của điện thoại vẫn đang phát đi phát lại. Trong video, lớp trưởng dường như đang ở một nơi rất tối. Vẻ mặt sợ hãi chạy về phía trước, liên tục quay đầu nhìn lại. Như thể phía sau có cái gì đó. Một cái gì đó khủng khiếp đang đuổi theo cậu ta. Nhưng phía sau rõ ràng không có gì. Giây tiếp theo, bóng dáng của lớp trưởng biến mất trong bóng tối. Một âm thanh nhai khủng khiếp vang lên, cùng với tiếng hét đau lòng của lớp trưởng. Video dừng lại vào lúc này. Điện thoại suýt tuột khỏi tay tôi. Ngày quay video hiển thị là 3 ngày trước. Rõ ràng, lớp trưởng mất tích, em rằng đã xảy ra chuyện rồi. Bạn cùng phòng Tống Yên chạy ra khỏi nhà vệ sinh, nhẹ nhàng nói: Video này là sao vậy? Lớp trưởng, cậu ta chết rồi à? Cậu xem video đã bị rút lại rồi. Mặc dù video đã bị thu hồi lại rồi, tất cả học sinh trong nhóm đều xem video này rồi. Cuộc trò chuyện trong nhóm vẫn đang được làm mới liên tục. Mọi người đều bàn tán về nguyên nhân cái chết của lớp trưởng. Có người đề nghị gọi cảnh sát. Lúc này tôi mở thông báo nhóm. Tất cả học sinh không được rời khỏi trường trong thời gian kiểm soát. Tất cả các bạn hãy đeo khẩu trang. Chú ý, người đeo khẩu trang màu xanh nhạt mới là con người. Đài phát thanh trong khuôn viên trường có lệnh tuyệt đối hãy làm theo những gì trên radio. Hầu hết các phòng đều an toàn, trừ khi bạn cùng phòng của bạn bắt đầu nói về những điều bạn không hiểu. Tầng trên không có thang máy. Sau 9 giờ tối, đừng soi gương. Nếu bạn thấy bạn cùng phòng ngủ trên bàn, phải đánh thức cậu ấy. Cẩn thận những sinh vật trong bóng tối. Chúng ta phải quay lại ký túc xá trước 10 giờ. Di quản lý ghét học sinh không có khái niệm thời gian, không bạo lực giữa các học sinh. Những quy tắc này thật kỳ lạ. Một cảm giác bất an tràn ngập trong phòng ngủ. Ngay lúc này, âm thanh dòng điện chói tai vang lên. Trong đài phát thanh của trường phát ra giọng của lớp trưởng: Chào buổi tối. Trường tạm thời vào trạng thái kiểm soát do tình huống bất ngờ. Tất cả học sinh hãy đến sân chơi trong vòng 10 phút nữa để tiến hành xét nghiệm. Các vấn đề liên quan đến xét nghiệm, mời các bạn tham khảo thông báo của nhóm lớp. Người không tuân thủ luật lệ sẽ chết. Âm thanh cuối cùng giống như bị mắc kẹt. Có một cảm giác lạnh trên lòng bàn chân của tôi. Có một quy tắc về acid nucleic trong bản tin nhóm. Sân chơi không có điểm kiểm tra acid nucleic. Số người xếp hàng tại mỗi điểm kiểm tra acid nucleic được giới hạn. Tôi đã xem thời gian. Bây giờ là 9, 10 tối. Sân chơi cách ký túc xá khoảng 5 phút. Nếu như theo bình thường, mọi người có thể đến sân chơi lúc 9, 15. Tôi đến cửa sổ, nhìn ra ngoài. Cửa sổ phòng ngủ hướng ra sân chơi. Tôi đã từng đứng trước cửa sổ, có thể thấy các sinh viên hoạt động trong sân chơi. Nhưng bây giờ, tôi thậm chí không thể nhìn thấy đường viền của sân chơi. Chỉ có thể nhìn thấy một bóng tối dày đặc. Các bạn học trong nhóm đều hoảng loạn. Trên hành lang có tiếng mở cửa. Ngoài ra còn có tiếng bước chân dày đặc và nhanh chóng. Những người trong phòng ngủ khác ra ngoài rồi. Đột nhiên động tác đeo khẩu trang của tôi ngừng lại. Tống Yên đã mở cửa rồi. Quay đầu nghi hoặc nhìn tôi. Được rồi, nhanh lên. Mộng Lộc cũng đang thúc giục tôi. Vừa rồi tôi rõ ràng đang ở trong tiếng bước chân. Có một giọng nói. Tiếng cười của tên gián điệp xen lẫn trong tiếng bước chân loạn xạ. Các cậu vừa nghe thấy gì vậy? Mộng Lộc và Tống Yên đều lắc đầu. Có lẽ tớ nghe nhầm rồi. Trong hành lang phòng ngủ rất yên tĩnh. Có vẻ như những tiếng bước chân và tiếng mở cửa vừa rồi, tất cả đều là ảo giác của chúng ta. Tiếng đèn trên trần nhà vang lên. Sáng và tối, chỉ có mấy con bọ bò trên bóng đèn. Một con bọ mà tôi chưa từng thấy. Tôi đè nén cảm giác kỳ lạ bên trong và bước về phía trước. Đột nhiên một cánh cửa phòng ngủ phía trước mở ra. 3 cô gái tay trong tay bước ra. Những khuôn mặt trẻ trung này tôi có chút quen thuộc. Ngày nào cũng thấy, nhưng chưa bao giờ chào hỏi. Họ thấy chúng tôi, cười và gật đầu với chúng tôi. Nhưng tôi lại mơ hồ cảm thấy chỗ nào đó có chút kỳ quái. Nhưng cụ thể là chỗ nào kỳ lạ, tôi không thể nhớ ra. Tống Yên là người hay xã giao. Người trong phòng ngủ này cậu ấy hầu như đều biết. Cậu ấy vừa định bước tới nói chuyện với họ. Tôi giật mạnh cánh tay của Tống Yên. Mồ hôi lạnh chảy xuống trán tôi. Tim tôi đập thình thịch. Cổ họng khô quá. Tống Yên khó hiểu quay đầu nhìn tôi. Các bạn còn nhớ cánh cửa phòng ngủ của chúng ta không? Là bị đẩy ra ngoài sao? Tất nhiên là tớ nhớ. Tại sao đột nhiên nói cái này? Lúc này, Mộng Lộc sắc mặt khó coi hạ giọng nói. Đồ ngốc, cậu không phát hiện, họ vừa kéo cửa ra à? 3 cô gái kia còn đứng trước chúng tôi không xa. Mỉm cười nhìn chúng tôi, họ đã không chớp mắt từ đầu. Luôn nhìn thẳng vào chúng ta. Nhanh lên đi, nếu không sẽ bị muộn. 3 cô gái đồng thanh nói.
ngoại trừ âm thanh không giống nhau, giọng điệu nhất quán một cách đáng ngạc nhiên. Này, ngay cả Tống Yên chậm chạp cũng bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn. Cậu ấy chậm rãi lùi lại vài bước, chen chúc giữa chúng tôi, lắc nhẹ nói bọn họ là chuyện gì vậy? Hãy cẩn thận với những sinh vật trong bóng tối. Tôi thì thầm quy tắc này. Phía sau ba cô gái là bóng tối vô tận, và họ dường như không có bóng. Sau khi nhận thấy địa điểm, lưng tôi cảm thấy lạnh. Sao các cậu không đi? Một trong những cô gái nhìn chúng tôi và nói chậm. Miệng cậu ta cong lên một đường cong phóng đại. Làm sao bây giờ? Tống Yên sắp khóc rồi. Mộng Lục nắm chặt tay tôi. Lòng bàn tay cậu ấy trở nên rất dính. Tất cả đều là mồ hôi lạnh. Không thể chờ đợi câu trả lời của chúng tôi. Các cô gái bắt đầu tiến lại gần chúng tôi. Tư thế đi bộ của ba người họ, thậm chí còn bước lên, tất cả đều giống nhau. Tiếng bước chân cứng ngắc, đang từ từ đến gần chúng tôi. Tôi có linh cảm, nếu họ thực sự đến với chúng tôi, những điều khủng khiếp sẽ xảy ra. Khi khoảng cách giữa chúng ta rút ngắn, nụ cười trên khuôn mặt các cô gái ngày càng rõ nét, góc mắt phóng đại lên. Nhưng phòng ngủ của chúng tôi ở cuối hành lang. Phía sau đã không còn đường lui, chỉ có một bức tường và gương. Nơi duy nhất để trốn là phòng ngủ. Tôi cắn chặt môi. Tôi nhanh chóng mở cửa phòng ngủ hai bên. Lúc này các cô gái cách chúng tôi chưa đầy nửa mét. Họ đi rất chậm, nhưng chỉ mất nửa phút, họ có thể đến chỗ chúng ta. Tôi thậm chí có thể ngửi thấy mùi thối giữa đến từ họ. Nhanh lên, chúng ta về phòng ngủ thôi. Về phòng ngủ, tôi bị Mộng Lộc kéo về hướng phòng ngủ. Tôi nhìn xuống tay cô ấy. Trong nỗi sợ hãi mãnh liệt, một chi tiết chợt hiện lên trong đầu tôi. Ngay khi Mộng Lộc run rẩy, dùng chìa khóa mở cửa phòng ngủ để chúng tôi nhanh chóng vào, tôi đẩy Mộng Lục ra. Tôi liền nắm lấy tay Tống Yên chạy về phía gương. Cậu điên rồi. Đó là gương. Đó là khoảnh khắc chúng tôi va vào gương. Những cảnh xung quanh thay đổi. Chúng tôi trở lại phòng ngủ. Tống Yên thở hổn hển, sợ hãi nhìn tôi và nói. Chuyện gì vậy? Không phải cậu dẫn tớ vào gương sao? Sao chúng ta lại về phòng ngủ rồi? Mộng Lộc nhìn chúng tôi một cách kỳ lạ, dường như không hiểu tại sao chúng tôi lại sợ hãi như vậy. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Các cậu nhìn, như bị chúng ta vậy. Đứng đó bất động. Tống Yên hoàn toàn chết lặng khi nghe những lời của Mộng Lộc. Hãy nhớ quy tắc đó, không thể soi gương sau 9 giờ. Nhưng thời gian thông báo của nhóm được phát hành là 9, 10. Tống Yên, lúc đó các cậu có soi gương trong nhà vệ sinh không? Đúng, tớ đã ở đó. Vì vậy, chúng ta đã xáo phạm các quy tắc. Cửa phòng ngủ mở ngược lại. Số nhà hai bên phòng ngủ cũng bị đảo ngược. Khi Mộng Lộc nắm tay tớ thấy nốt ruồi trên tay cậu ấy, ở tay trái. Nhưng cậu ấy nắm tay tớ thì nó lại ở bên phải. Vì vậy, tôi đoán rằng Mộng Lộc này không có thật. Chúng ta đã ở trong gương. Ngay lúc này, đài phát thanh trường lại vang lên. Xin mời tất cả các bạn chưa làm kiểm tra exit lập tức đến sân chơi của trường để tiến hành kiểm tra. Tôi thấy không lành. Bây giờ là 9:15 tối. Thời gian còn lại của chúng tôi chỉ còn 5 phút. Chúng tôi chạy nhanh nhất có thể đến sân trường. Ngực tôi tức dữ dội. Tống Yên thở hổn hển. Mộng Lục chỉ thở nhẹ. Dù sao cậu ấy cũng là sinh viên thể thao. Trên sân chơi đã có hàng dài rồi. Từ trái sang phải có 4 điểm kiểm tra. 3 điểm đầu tiên đều đầy người. Chỉ cần điểm cuối cùng là vắng. Nhân viên tại điểm cuối cùng, một người phụ nữ có mái tóc dài. Cô ấy cúi đầu xuống, không nhìn thấy mặt, đặt ngón tay lên bàn, phát ra tiếng gõ không có một chút. Người phụ nữ này cho người ta một loại cảm giác rất tồi tệ. Mọi người đều không hẹn cùng đi đến điểm thứ 4. Tôi đếm được mấy người, tìm thấy 2 điểm ở giữa. Đội hình đã đầy 20 người rồi, chỉ còn lại cái đầu tiên, vừa vặn có 3 chỗ trống. Chúng ta đi xếp hàng đi. Thế nào mới là điểm cuối cùng? Nếu đếm từ trái sang phải, cái bên phải là cái cuối cùng. Nhưng nếu thứ tự là từ phải sang trái thì sao? Sau đó, điểm thứ 4 sẽ trở thành điểm đầu tiên. Thời gian xếp hàng chỉ còn nửa phút. Chúng ta phải đưa ra quyết định. Là cái thứ nhất hay là cái thứ 4? Tống Yên và Mộng Lục hướng ánh mắt về phía tôi. Tôi căng quá, cắn răng nhìn chằm chằm vào đội ngũ. Đội ngũ có một bước tiến không ổn định. 20 giây, 15 giây, đầu mũi tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi có thể cảm thấy thời gian đang đến gần. Một loại dũng cảm giác dày đặc bắt đầu quấn lấy toàn thân tôi. Mắt tôi bắt đầu mờ đi. Có một số giọng nói của 4 nam 4 nữ thì thầm vào tai tôi. 5 giây bầu trời lóe lên một tiếng sấm. Lúc này, đèn đường trên sân chơi dường như đột nhiên có vấn đề. Ngay lập tức, sân chơi chìm trong bóng tối. Xung quanh có vài tiếng hét ngắn ngủi. Cuối cùng tôi phát hiện ra điều gì đó. Ánh sáng trên sân chơi nhanh chóng trở lại bình thường. Thứ 4. Tôi hét lên và chạy đến điểm exit nucleic thứ 4. Tống Nham và Mộng Lục theo sát tôi. Các học sinh khác đều nhìn chúng tôi ngạc nhiên. Này, không phải đã nói không được đến điểm exit nucleic thứ 4 sao? Đội đầu tiên vẫn còn chỗ.
Các người không nghĩ nhân viên ở điểm Exit Nucleus thứ tư trông có đáng sợ không? Trong đám đông phát ra tiếng nhắc nhở tốt bụng, tôi không để ý đến họ. Giây cuối cùng, ba chúng tôi đứng trong nhóm Exit Nucleus thứ tư. Người phụ nữ đó ngừng đập bàn. Thành thật mà nói, đối mặt với người phụ nữ này ở cự ly gần, toàn thân tôi không thể ngừng run rẩy. Tóc của người phụ nữ dường như đã lâu không được trải. Thông thường tất cả đều kết thành một nhóm. Kỳ lạ nhất là không có móng tay trên ngón tay của cô ấy. Tôi cảm thấy một nỗi sợ hãi không thể tả nổi. Tôi thậm chí còn nghĩ, có phải quyết định ban đầu là sai không? Mở miệng ra. Giọng phụ nữ đặc biệt khàn khàn khó nghe. Mở miệng ra. May mắn thay, quá trình kiểm tra Exit Nucleus khi tôi vừa rời đi, người phụ nữ lại đột nhiên dùng sức nắm lấy tay tôi. Ngay lúc này, người phụ nữ chậm rãi ngẩng đầu lên, tôi đã thấy mặt cô ấy. Đôi mắt người phụ nữ nhìn tôi. Tim tôi đập nhanh quá. Giây tiếp theo cô ấy buông tay tôi ra. Trong lòng bàn tay tôi có thêm một tờ giấy. Tôi vô thức bóp chặt tờ giấy này. Người phụ nữ tiếp theo lại gục đầu xuống. Chúng tôi đã làm xong kiểm tra Exit Nucleus. Tôi cẩn thận mở tờ giấy ra. Khi tôi nhìn thấy những gì trên ghi chú, đồng tử co lại dữ dội, dòng điện chạy trong người tôi. Trên ghi chú viết, một trong những người bạn cùng phòng của bạn là giả. Cẩn thận, nhớ kỹ. Cô ấy đã bị nhiễm bệnh từ lâu rồi. Lưng tôi lạnh buốt. Tôi quay đầu nhìn hai người bạn cùng phòng đang đứng phía sau. Lạc vào suy nghĩ. Tuyền Nhi, làm sao cậu biết đây là đúng điểm Exit Nucleus? Mắt tôi hướng về điểm Exit Nucleus đầu tiên. Móng tay cắm mạnh vào lòng bàn tay. Cậu còn nhớ sự cố mất điện ngắn ngủi ở sân chơi không? Tống Yên và Mộng Lộc gật đầu. Sau một thời gian ngắn mất điện ở sân chơi, tớ không nhìn rõ mặt mọi người, nhưng chỉ có một khuôn mặt. Nhưng có thể nhìn rõ khuôn mặt của nhân viên tại điểm Exit Nucleus đầu tiên. Nó hơi sáng bóng. Đây không thể là con người bình thường. Nghe tôi nói xong, Tống Yên vẻ mặt sợ hãi nói, tớ nổi hết da gà rồi. Vậy những người xếp nhầm hàng này không nói gì. Lúc này, điểm kiểm tra Exit Nucleus đầu tiên xảy ra. Một bạn nam làm xong Exit Nucleus đột nhiên đỏ mặt. Cậu ta rõ ràng là đang đau đớn tột cùng, nhưng mà ngay cả một chút âm thanh cũng không phát ra được, chỉ có lồng ngực đập liên tục lên xuống. Cảnh hại người khiến nhiều người la hét. Tống Yên lập tức nhảy đến bên cạnh tôi. Cậu ấy nắm chặt tay tôi. Tay Tống Yên ra rất nhiều mồ hôi lạnh, có chút lạnh và dính. Mộng Lộc không khá hơn chút nào, mặt cậu ấy trắng như tờ giấy. Mạnh mẽ hơn các cô gái khác nhưng cơ thể cũng đang run rẩy. Nhưng sớm thôi, lại có người đau đớn bắt đầu ôm lấy mặt mình. Các triệu chứng của họ giống hệt như những người đã chết. Toàn thân tôi không khống chế được đang run rẩy. Sân chơi lúc này giống như địa ngục. Tôi cố kìm nước mắt và sợ hãi. Tống Yên đã sớm khóc không thành tiếng. Mộng Lộc căng thẳng, không nói chuyện. Các học sinh còn lại như sợ hãi, ngay từ đầu hét to. Cho đến bây giờ sự im lặng tê liệt mọi người đều nhận thức rõ một sự thật. Kết cục 6 phạm quy tắc vô cùng kinh khủng. Tất cả học sinh ở điểm Exit Nucleus đầu tiên đều chết. Hiện trường có mùi máu và thối rữa. Bụng tôi quay cuồng, không nhịn được nữa. Lúc này trên đài phát thanh, giọng nói không có cảm xúc của lớp trưởng lại vang lên. Sàng lọc Exit Nucleus kết thúc. Cảm ơn các bạn đã hợp tác. Bây giờ mời các bạn về phòng ngủ của mình. Nhưng hãy cẩn thận đường về. Vui lòng tham khảo thông báo nhóm được cập nhật. Tôi lấy điện thoại ra xem, thông báo của nhóm của Nhiên đã cập nhật quy tắc lại. Phòng ngủ là bến cảng an toàn nhất cho mọi người. Vui lòng đeo khẩu trang, bất kể lúc nào cũng đừng tháo khẩu trang ra. Giờ mở cửa của ký túc xá là 10 giờ. Di quản lý, rất ghét học sinh không có khái niệm về thời gian. Di ta sẽ không thương xót nhốt các ngươi ở ngoài cửa. Nhưng phải biết, sân trường vào ban đêm rất không an toàn. Những sinh vật ẩn nấp trong bóng tối, nhìn chằm chằm vào bạn. Sân chơi đến ký túc xá là một con đường thẳng, không có ngã rẽ. Nếu gặp ngã rẽ, hãy nhắm mắt lại và đi về phía trước. Đừng nhìn lên đèn đường. Nếu bạn nghe thấy ai đó gọi tên bạn, xin đừng quay lại. Người đeo khẩu trang màu xanh nhạt là con người. Bảo vệ trường mặc đồ đen. Nếu bạn đang trên đường, gặp nhân viên bảo vệ mặc quần yếm màu đỏ, hãy tìm một nơi an toàn để trốn ngay lập tức. Không có mèo con trong trường, xin đừng tin mèo. Đột nhiên WeChat của tôi bị rung 2 lần. Tôi thực sự đã nhận được WeChat mà tôi tự gửi cho mình. Hắn không thể tin được, đừng tin hắn. Hắn không tồn tại. Nhưng giây tiếp theo 3 cái tin WeChat này liền bị hủy. Tôi nghĩ đến tờ giấy mà người phụ nữ đưa cho tôi. Trong lòng căng thẳng. Tống Yên và Mộng Lộc đứng bên cạnh tôi. Họ dường như không có gì bất thường. Khi tôi đang nhìn Mộng Lộc, Mộng Lộc cũng quay đầu nhìn tôi. Tôi lập tức thu lại tầm nhìn, nói chúng ta về phòng ngủ đi. Thời gian hiển thị trên điện thoại là 9:40 tối. Đoạn đường này chỉ cách đó 5 phút. Chúng tôi đi rất cẩn thận. Lúc này tôi đột nhiên nghe thấy Tống Yên kêu lên một tiếng. Nhìn cái gì trên đèn đường kìa? Mộng Lộc vô thức muốn ngẩng đầu lên, nhưng lại bị tôi gắng sức đè lại.
Không thể nhìn lên đèn đường. Mộng Lộc lúc này mới phản ứng lại, mặt cũng trắng bệch. Chúng tôi không dám nhìn lên đèn đường. Lúc này tôi cúi đầu nhìn vào ngón chân của mình. Ánh sáng lờ mờ của đèn đường chiếu gần chân tôi. Ánh sáng dường như đang chuyển động. Tôi thở gấp. Trong ánh sáng có vô số dải bóng dài đang nhúc nhích. Tôi nhìn đi chỗ khác trong mồ hôi lạnh. Lúc này, tôi cảm thấy Tống Yên chậm rãi đến bên tai tôi. Thân buông thõng rất dài. Giọng nói rất kỳ lạ nói: sao không nhìn lên đèn đường? Tôi quay đầu lại, nhìn thấy Tống Yên trừng mắt. Cố gắng nhìn lên. Ngươi xem rõ ràng chúng ta đều bị treo ở trên đó. Tôi vô thức muốn từ từ ngẩng đầu lên. Giây tiếp theo, vai tôi bị người ta vỗ mạnh một cái. Là Tống Yên, cậu ấy lo lắng nói. Các cậu vừa đứng yên tại chỗ suốt 5 phút. Tớ lắc thật mạnh, các cậu đều không phản ứng. Tôi lại sợ hãi. Tôi sắp sửa nhìn lên đèn đường rồi. Tôi vừa định đi tiếp, phía trước xuất hiện một ngã rẽ. Sân chơi đến ký túc xá là một con đường thẳng, không có ngã rẽ. Hai ngã rẽ dường như dẫn đến bóng tối vô tận. Tôi không thấy điểm kết thúc, nhưng tôi có cảm giác nơi tối tăm dường như ẩn giấu một thứ gì đó cực kỳ đáng sợ. Nhắm mắt lại. Nói xong tôi nhắm mắt lại, dựa vào cảm giác để tiến về phía trước. Cũng không biết đã đi được bao lâu, tôi nghe thấy tiếng Mộng Lộc gọi. Chúng ta đến ký túc xá rồi, các cậu có thể mở mắt ra. Tôi vừa định mở mắt, nhưng nhận ra có gì đó không ổn. Xung quanh chúng tôi còn có rất nhiều người đi theo chúng tôi đến ký túc xá. Nếu thật sự đến cửa ký túc xá, tôi chắc chắn có thể nghe thấy tiếng máy ra vào ký túc xá. Quét mặt sẽ có âm thanh. Nhưng giờ đây, sự im lặng chết chóc xung quanh. Tôi chỉ có thể nghe thấy nhịp tim điên cuồng của mình. Thật sự đến rồi, thật sự đến rồi. Tiền Nhi, chúng ta vào đi. Gần 10 giờ rồi. Tống Yên và Mộng Lộc đều đang lo lắng thúc giục tôi. Tôi mím môi không mở mắt. Đi tiếp đi. Tiền Nhi, cậu đi đâu vậy? Tại sao cậu lại đi tiếp? Tôi nghe họ hét lên. Mới bắt đầu, giọng nói của họ vẫn bình thường. Giọng nói của con người, nhưng khi tôi càng đi về phía trước, cái ác ý trong giọng nói kia liền tuôn ra. Giống như một loại động vật nào đó cố tình bắt chước giọng nói của con người. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Lại đi tiếp rồi không biết bao lâu. Cuối cùng tôi cũng nghe thấy tiếng bước chân của những người khác và giọng nói của con người. Khoảnh khắc này, tôi biết tôi đã trở lại con đường bình thường. Tôi hít một hơi, mở mắt ra. Quả nhiên, tôi đã trở lại đường thẳng bình thường. Tống Yên và Mộng Lộc đều ở bên cạnh tôi. Lúc này tôi mới thư giãn một chút. Phía trước còn mấy trăm mét nữa là đến ký túc xá rồi. Lúc đó tôi nghe thấy tiếng mèo kêu. Nó đến từ đám cỏ bên cạnh. Ở trường không có mèo, xin đừng tin mèo con. Tôi nhớ quy tắc này, nhưng trong tâm trí có một giọng nói bí ẩn đang nói với tôi. Đi chạm vào mèo con đi. Ai có thể từ chối mèo con? Đừng lên tiếng, có người vào ký túc xá. Khi nhìn thấy tin nhắn này của Yên Yên gửi trong nhóm ký túc xá, tôi đang ở trong nhà vệ sinh ký túc xá vừa ngồi xổm vừa lướt điện thoại di động. Người đó dính đầy máu. Tin nhắn của Yên Yên bật lên từng cái một. Tôi có thể cảm nhận được sự gấp gáp của cô ấy. Các cậu nhanh chóng tìm một góc trốn một chút. Tôi trốn đến ký túc xá bên cạnh để gọi cảnh sát. Tôi nín thở. Tôi biết anh cậu ấy không đùa. Tôi đã nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài. Hình như là giày cao gót. Không có cửa sổ trên cửa nhà vệ sinh. Tôi không thể nhìn thấy bên ngoài, cũng không dám động đậy gây tiếng động. Chỉ có thể cứng ngắc ngồi xổm ở đó, đang nắm chặt điện thoại. Tin tức của Yên Yên lúc này đã trở thành cứu cánh, cho tôi niềm an ủi lớn. Trong một môi trường nhỏ và khép kín, tôi gần như có thể nghe thấy nhịp tim mình. Bên ngoài cửa truyền đến tiếng của người đang đập cửa. Tôi gần như có thể tưởng tượng một người đàn ông bê bết máu, đang lật từng cái một mở rèm cửa của chúng tôi ra và nhìn vào bên trong. Được rồi, tôi đang ở trong nhà vệ sinh, những người khác cũng không ở ký túc xá. Anh Vũ và Tiểu Tiểu tối nay có tiết thi. Trong ký túc xá chỉ có tôi và Yên Yên. Vừa rồi tôi đang ngồi xổm, hẳn lấy nước ngoài hành lang. Bên ngoài vang lên tiếng đóng cửa. Sau đó là âm thanh cộp cộp. Người đó không đến ban công. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi đứng lên và kéo quần lên. Trong nhóm ký túc xá nói, hình như đi rồi. Trong nhóm có một người lạ. Người chụp ảnh đại diện đột nhiên hỏi một câu, bạn đang ở ký túc xá à? Trong khi đó, mãi không có động tĩnh. Lại gửi một tin nhắn nữa. Phòng bên cạnh không có ai. Mấy ký túc xá đều trống rỗng. Hai tin nhắn được gửi gần như cùng một lúc. Tôi sửng sốt một chút, đột nhiên phát hiện nhóm ký túc xá 4 người. Các thành viên trong nhóm không biết khi nào họ trở thành 5 người. Ở hành lang, lại vang lên một âm thanh vội vàng. Giống như có người đang chạy nhanh trên hành lang. Tôi nhanh chóng phản ứng lại. Dùng tốc độ nhanh nhất xông ra khỏi toilet, xông đến cửa ký túc xá. Dùng thân thể chống lại cửa khóa lại. Gần như cùng lúc đó, ở nước ngoài có cái gì đó va chạm mạnh trên cửa ký túc xá. Sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Cửa gỗ của trường rõ ràng là không chắc lắm, bị gõ mấy lần đã bị lung lay rồi. Tôi cố gắng giữ chặt cánh cửa, cường độ đập cửa trên cửa thật đáng kinh ngạc. Đi giày cao gót chắc là phụ nữ.
Sức mạnh của phụ nữ thật sự lớn như vậy sao? Tôi nhớ mình đã đi giày cao gót vài lần. Kinh nghiệm từng giày. Vì không quen. Sau khi đi vào luôn cảm thấy đi bộ đều không thoải mái. Có chuyện gì vậy? Ký túc xá có người vào rồi. Hai người ổn chứ? Màn hình điện thoại sáng lên. Trong khu ký túc xá có tin nhắn bật lên. Là Tiểu Tiểu. Hiển nhiên là vừa nhìn thấy tin tức. Hai chúng tôi vừa vào ký túc xá. Người này là ai kéo vào? Tiểu Tiểu cũng để ý thấy. Người thứ 5 vừa xuất hiện trong nhóm. Tôi gõ từng chữ đừng quay lại ký túc xá. Trước tiên hãy đến ký túc xá bên cạnh hoặc ký túc xá khác. Bên ngoài ký túc xá có một tên biến thái. Vừa muốn gửi, lại nghĩ đến tên biến thái kia cũng ở trong nhóm. Vì vậy, tôi mở hộp thoại trò chuyện riêng tư. Tin nhắn hiển thị. Thất bại, tôi mới phát hiện ra không có tín hiệu. Nhưng trong nhóm ký túc xá lại có thể trò chuyện bình thường. Tin nhắn của Yên Yên gửi đến trước tôi một bước trong nhóm ký túc xá. Đừng quay lại ký túc xá. Tìm một nơi để trốn trước đã. Chỉ có nhóm ký túc xá này còn có thể gửi tin nhắn. Tiếng gõ cửa ngoài cửa đã dừng lại. Tôi không biết, có phải cô ta xuống dưới nhà không? Tiểu và anh Vũ vừa về. Tôi mở cửa ra một chút, ngồi bệt xuống giường. Cảm thấy muốn gục ngã. Tôi gửi tin nhắn trong nhóm. Coi chừng, cô ta không có ở cửa. Khoan đã. Tôi không nghe thấy tiếng giày cao gót rời đi. Tôi nhanh chóng chống lại cánh cửa. Đồng thời cửa bị đập mạnh từ bên ngoài. Chỉ suýt chút nữa là bị đánh văng ra. Lòng bàn tay gần như ướt đẫm mồ hôi. Cô ta sắp vào rồi. Phải làm sao? Không thể ngồi chờ chết. Nếu tên quái vật đó cũng ở trong nhóm, tôi sẽ gửi cho mọi người trong nhóm. Đừng sợ, Yên Yên vừa gọi cảnh sát rồi. Lời này cũng là nói cho người kia nghe. Trái tim tôi nguyện rằng người đó có thể nhìn thấy những lời này. Đi đi. Yên Yên không hiểu ý tôi. Ngược lại nói 110 không gọi được. Không có tín hiệu gì cả. Chúng ta chỉ có thể nói chuyện trong nhóm này. Anh Vũ mau đuổi người này ra trước đi. Đây là tên biến thái đó. Không đuổi được, không biết chuyện gì đang xảy ra. Hắn thành chủ nhóm rồi. Cửa ký túc xá xung quanh ký túc xá đều không khóa. Bên trong không có ai, đèn vẫn sáng. Có một căn phòng thậm chí còn có mì ăn liền đã ăn một nửa. Giống như mọi người biến mất chỉ sau một đêm. Tôi cảm thấy lạnh như băng. Phòng trực ban trống không, Di quản lý ký túc cũng không có ở đây. Chúng ta không thể ra khỏi ký túc xá. Cánh cổng bên cạnh phòng trực ban, bây giờ nó trở thành một bức tường. Tường sao? Đây quả thực là chuyện thần kỳ. Người chỉ cách tôi một cánh cửa. Là người hay quỷ? Da đầu tôi tê dại. Ra khỏi đó đi. Đừng nói vị trí của cậu trong nhóm. Đúng rồi, tôi cứ như vậy bị lộ vị trí. Cô ta để lại thông tin liên lạc duy nhất của nhóm ký túc xá để tiện tìm vị trí của chúng tôi. Phòng của chúng tôi ở tầng 4, nếu Tiểu Tiểu ở tầng 1. Nếu cô ấy chạy xuống cũng phải mất 1 phút rưỡi đến 2 phút. Hơn nữa, tôi không nghe thấy tiếng bước chân cô ta rời đi. Mặc dù cô ta không đập cửa nhưng vẫn đứng trước cửa nhà tôi không nỡ bỏ đi. Sẽ mất thời gian để cô ta tìm thấy những người khác. Nhưng tôi không thể trốn thoát ở đây. Chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi cô ta mở cửa. Tôi cảm thấy như một con ếch trong nồi. Đối mặt với nước sớm muộn gì cũng bị đun sôi mà bất lực. Nhưng mà Yên Yên vừa rồi cũng nói cậu ấy ở ký túc xá bên cạnh. Sao cô ta không đi tìm Yên Yên? Lúc này tôi đột nhiên nhìn thấy một bóng người trên ban công nhanh chóng lóe qua. Lưng tôi ướt đẫm mồ hôi. Tôi nhận ra một điều rất kinh khủng. Ban công trường chúng tôi là ngoài trời. Nếu treo từ ban công bên cạnh thì rất nguy hiểm. Nhưng cũng không khó làm. Hơn một lần, có người hỏi về vấn đề an ninh. Nhà trường cũng hứa sẽ cho chúng tôi lưới chắn ban công và kỳ nghỉ giữa ban công và phòng ngủ. Ngoài ra còn có một cửa ban công, cho nên mọi người cũng không quan tâm lắm. Và bây giờ tôi vừa phơi quần áo. Cửa ban công không khóa, một bóng người từ bên cạnh phi tới. Xong rồi, tôi nhắm mắt tuyệt vọng. Không phải hắn ở cửa sao? Đừng sợ, là tớ. Là anh Vũ, không phải cậu ở dưới lầu với Tiểu Tiểu sao? Gặp được anh Vũ, tôi ngạc nhiên mở mắt. Tôi định hỏi cậu ấy sao lại xuất hiện ở đây. Anh Vũ đưa tay che miệng tôi, rồi lắc đầu. Tiếp tục nói đừng lên tiếng, cô ta không biết có thể vào đây bằng đường khác. Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Anh Vũ có thể từ ban công vào được, cô ta ở cửa cũng có thể, chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi cô ta đến. Anh Vũ dùng sức kéo bàn sang một bên, đặt nó ở cửa ký túc xá. Bàn rất nặng. Cậu ấy kéo cái bàn ra cửa, phải mất rất nhiều sức. Cảm thấy an toàn khi chống bàn vào cửa. Vũ vẫn không yên tâm, lại kéo một cái cây lau nhà để trên tay nắm cửa. Tôi nằm trên giường đối diện với cậu ấy. Hơn 20 phút này tôi gần như không còn chút sức lực nào. Anh Vũ gõ trong bản ghi nhớ điện thoại di động cho tôi xem. Hai chúng tớ vừa chia ra chạy ở tầng dưới. Ở đây không an toàn. Đi thôi. Anh Vũ nắm tay tôi, kéo tôi ra khỏi giường. Tôi không muốn cử động. Nhưng tôi biết anh Vũ nói đúng. Anh Vũ tiếp tục đánh máy trong bản ghi nhớ điện thoại di động cho tôi xem. Có thể tầm nhìn của cô ta không tốt lắm. Tôi đã nhìn chằm chằm vào cô ta khi tớ vừa bước vào tòa nhà, nhưng cô ta dường như không nhìn thấy. Anh Vũ càng nghiêm khắc giải thích cho tôi. Chúng tôi cố gắng không nói chuyện, đánh máy là được rồi. Tôi và anh Vũ nắm tay đến gần ban công. Khoảng cách giữa ban công của chúng tôi và ban công bên cạnh không lớn. Bước một bước dài vừa đủ để vượt qua. Chỉ là không có chỗ nào xung quanh để nắm lấy.
Tôi nhìn xuống, góc nhìn thẳng đứng này hơi chóng mặt. Đây là tầng 4, một khi ngã xuống và bị cô ta bắt cũng không khác gì. Anh Vũ rất thuận lợi nhảy qua, động tác rất thành thạo. Chắc cũng có lý do cậu ấy học nhảy từ tiểu học, tính linh hoạt và cân bằng của cơ thể rất tốt. Tôi đặt hai tay lên tường, nhảy qua một bước lớn. Đáp xuống vững chắc, chưa kịp thở. Anh Vũ dẫn tôi xuống ban công. Tôi hiểu ý anh Vũ. Đi ra khỏi ký túc xá liền kề, vẫn không thể tránh khỏi và gặp cô ta ở hành lang. Chúng ta phải đi thẳng ra ban công, đi vòng sang phía bên kia của tòa nhà, đi xuống cầu thang ở đó, mới thật sự tránh hắn. May mắn thay, ký túc xá của chúng tôi hình vòng tròn, nó cho chúng tôi cơ hội đi vòng quanh. Và tránh tên đó, hai người dùng cách này đã leo qua hơn 10 ban công, cuối cùng cũng đến. Một bên tường của tòa nhà nhô ra ngoài, rất khó leo, chỉ cần nhảy qua và rời khỏi tầm nhìn của con quái vật đó. Hai chúng tôi thử mấy lần, không nắm chắc hoàn toàn. Bầu không khí ngày càng căng thẳng, đã hơn 20 phút rồi. Không biết đống đồ đạc đó có còn chắn cửa không? Nếu cô ta phá cửa và ra ban công thì sao? Và có thể nhìn thấy chúng tôi trong nháy mắt, không có gì ngăn cản, hay là anh Vũ nhảy qua trước? Tôi thấy cậu ấy hạ cánh vững chắc và thở phào nhẹ nhõm, cắn răng bước một bước dài qua. 2 tiếng, âm báo điện thoại di động reo không đúng lúc. Vừa rơi xuống đất, tôi giật mình, trượt chân, cả người ngả ra sau. Tôi hét lên. Anh Vũ phản ứng nhanh, giữ tôi lại, sau đó che miệng tôi lại. Nhưng tiếng hét của tôi vừa rồi đã được truyền đi rồi, đặc biệt rõ ràng trong khuôn viên trường trống rỗng và yên tĩnh. Chắc cô ta đã nghe. Anh Vũ quyết định ngay, kéo tôi đẩy cửa ký túc xá của căn phòng xa lạ này. Mở cửa là cầu thang. Hai chúng tôi chạy xuống cầu thang. Tiếng giày cao gót xa gần, tiếng ồn ào không ngừng. Cô ta quả nhiên nghe thấy rồi. Trong lòng tôi thầm cảm thấy khó chịu, lại không dám dừng bước. Xuống tầng 3, anh Vũ thất giọng nói tách ra chạy đi. Nói xong cậu ấy xoay người chạy vào lầu 3 hành lang. Tôi tiếp tục chạy xuống, đi xuống tầng 2, gần đó mở một cánh cửa ký túc xá rồi trốn vào. Khóa cửa lại kéo bàn vào cửa, ngồi xuống dựa vào cửa, thở hổn hển. Rất nhiều tầng, rất nhiều phòng. Chắc không phải bị phát hiện ngay đâu. Tôi nghỉ ngơi và lấy điện thoại ra. Có 99 cuộc trò chuyện nhóm trong ký túc xá. Đầu tiên mở cái tin suýt chút nữa đã giết tôi. Chủ đề trò chơi trốn tìm. Người chơi đã giữ khoảng cách với quái vật. Hoàn thành thành công nhiệm vụ đầu tiên, nhận manh mối quái vật. Chắc chắn sẽ có người còn sống rời khỏi đây. Gợi ý manh mối của mỗi người chơi là khác nhau. Vui lòng tự chọn, có nên chia sẻ manh mối với người chơi khác không? Nhiệm vụ thứ 2 đã mở, xin hãy cố gắng hơn nữa. Danh sách nhiệm vụ. Nhiệm vụ 1 chạy trốn quái vật 500m đã hoàn thành. Nhiệm vụ 2 sẽ diễn ra lúc 3 giờ sáng. Mọi người trong ký túc xá đã biến mất, mọi người đều trốn hết rồi. Sự thật đã biến mất, bí mật đã bị che giấu. Chữ trên tường, ghi chú trên bảng, mọi thứ bị lửa đốt cháy, tất cả đều là những bí mật nhỏ rất quan trọng. Tìm hiểu mọi thứ trước khi nó đến. Nếu trốn mèo, chỉ trốn không là vô dụng. Nhiệm vụ 3, không mở khóa hoàn thành nhiệm vụ 2 mở ra sống qua 3 giờ sáng. Bây giờ là 11 giờ, còn đúng 4 tiếng nữa. Tôi mở tin nhắn trò chuyện nhóm. Bọn họ thật sự không quan tâm nó cũng ở trong nhóm sao? Tất nhiên tôi cũng hiểu, hiện tại 4 chúng ta đều tách ra, một mình thì dễ sợ hơn. Tôi kéo lịch sử trò chuyện lên đầu trang. Nội dung phía trước hầu hết không có ích. Cho đến khi tin nhắn bắt đầu. Các cậu có nhận được tin nhắn không? Nhiệm vụ trò chơi. Tớ nhận được rồi. Tôi đã xem qua loại tiểu thuyết này trên mạng, chắc là dòng chảy vô hạn. Thông thường hoàn thành nhiệm vụ hệ thống là có thể rời khỏi đây. Manh mối bên này của tôi là nó sẽ dần học được cách mới, cho đến khi tìm thấy bạn. Ý là sao? Tôi nhìn Tiểu Tiểu nói ra câu nói này. Sống lưng tôi tê lạnh, có nghĩa là nó đang trở nên mạnh mẽ hơn. Vậy bây giờ có phải là lúc nó yếu nhất không? Vừa rồi nó đập cửa lâu như vậy cũng không vào, nghĩa là nó không mạnh lắm. Chúng tôi có 4 người, có thể giết hắn ngay bây giờ không? Tôi tiếp tục kéo xuống. Ý tưởng của Tiểu Tiểu giống như tôi. Nếu nó thực sự trở nên mạnh mẽ hơn, chúng ta trốn như vậy không phải là cách. Chúng ta bị kẹt ở đây. Có lẽ chúng ta có thể giết nó. Ra ngoài đi, lời khuyên của tớ là đừng nhìn nó. Nó có thể thấy các cậu đang nghĩ gì. Gợi ý của tớ là nó đến vì cô ta, cũng sẽ vì cô ta mà rời đi. Trái tim tôi nhảy dựng lên. Tôi vừa muốn trả lời, nhưng có ai đó vặn cánh cửa từ bên ngoài. Tìm thấy rồi. May mà tôi đã khóa. Tôi nín thở không dám phát ra âm thanh nào, định lại chạy từ ban công. Màn hình điện thoại sáng lên tin nhắn phát điên cuồng. Anh Vũ, làm thế nào mày có thể tìm thấy Tiểu Xuân? Làm thế nào hai người rời khỏi ký túc xá đó? Để ta đoán, là ban công đúng không? Các cậu thật thông minh. Vậy tôi cũng đi ban công nhé. Xong rồi, cửa ban công là loại cửa trượt thông thường, không thể khóa được. Tôi trơ mắt nhìn anh ta từ từ bò lên ban công.
Đây là lần đầu tiên tôi đối mặt với con ma này. Nó để tóc dài. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng cái áo nó mặc trông quen thuộc với tôi. Tôi dùng hết sức để kéo cái bàn chặn cửa ra, ngay trước khi nó lao tới. Kéo cái bàn chặn cửa ra, đẩy cửa ra và chạy ra ngoài. Vừa chạy vài bước, đột nhiên bị cái gì đó vấp phải, ngã mạnh xuống đất. Điều làm tôi vấp ngã là một đôi giày cao gót chảy máu. Nó cởi giày cao gót ra. Vì vậy, tôi không thể nghe thấy nó đi bộ. Chắc nó đang cố mở cửa từ phòng này sang phòng khác, luôn tìm thấy nơi tôi trốn. Tôi cố chịu đựng nỗi đau để đứng dậy và tiếp tục chạy. Tôi đột nhiên hiểu ra, trong manh mối, nó sẽ từ từ học được phương pháp mới, cho đến khi tìm thấy bạn. Phía dưới là tầng 1. Cánh cửa tầng 1 đã biến mất rồi. Chạy xuống cũng vô dụng. Tầng 1 ký túc xá đều là phòng học. Phòng ngủ bị khóa cửa quanh năm, có rất ít nơi để tôi trốn. Tôi vừa chạy vừa nhìn lại, nhưng vẫn không nhìn thấy bóng dáng của hắn. Nó không di chuyển nhanh như tôi nghĩ. Đến tầng 1, tôi vừa rẽ vào góc, cánh cửa phía sau bỗng nhiên mở ra. Một đôi tay đưa ra, tôi chưa kịp phản ứng, bị bịt miệng kéo vào. Tôi đấu tranh tuyệt vọng. Người phía sau lại nhỏ giọng nói Tiểu Xuân. Là tớ vừa phát hiện ra căn phòng này. Tôi bình tĩnh lại. Tiểu buông tôi ra. Thật kỳ lạ, nó mở cửa ra xem, nhưng không vào nhà này. Nói xong Tiểu giơ ngón tay lên, cử chỉ thẳng vào cửa. Nó đuổi theo. Chúng tôi có thể nghe thấy tiếng nó mở cửa, nhưng chỉ có căn phòng này bị nó lơ đi. Trong căn phòng này, không lẽ có quái vật nào đáng sợ hơn? Nó có sợ cái gì không? Yên tâm, tớ vừa kiểm tra rồi. Đây hình như là một phòng tiện ích. Trong mấy thứ lộn xộn, tớ cũng tìm thấy manh mối sáng sủa này. Một quyển sổ ghi chép mà nửa quyển đã bị đốt hết. Tớ dùng đèn pin điện thoại di động mở ra. Đây là nhật ký, bị đốt không thành hình. Tớ chỉ có thể xem từng mảnh. Hôm nay học trưởng hẹn tôi đi, nhận được lời mời của học trưởng hôm nay. Trên tường có người, không thể nào. Tôi phải làm sao? Tôi tiếp tục lật tiếp. Một người hữu ích không được đề cập. Và những trang cuối cùng tôi lật nhanh. Nó nói rằng anh đã phản bội tôi. Các người đã phản bội tôi, các người cũng đã phản bội ta. Vậy thì tất cả các người chết đi. Tôi thấy sợ hãi. Người viết cuốn nhật ký này sợ là đã điên rồi. Tin nhắn điện thoại đột nhiên hiện lên. Cậu xem ngày của điện thoại di động nhé. Hôm nay là ngày nào? Của tôi là ngày mùng 4 tháng 6, nhưng hôm nay rõ ràng là ngày 23 tháng 5. Trên màn hình khóa điện thoại của tôi hiển thị ngày và thời gian mọi lúc, nhưng hôm nay quá bối rối. Tôi không có cơ hội nhìn kỹ. Nhìn thấy câu này, tôi cẩn thận đi xem ngày điện thoại di động. Tôi cũng là ngày mùng 4 tháng 6. Hôm nay rõ ràng là ngày 23 tháng 5, hoặc là ngày 24 tháng 5 vừa qua 0 giờ. Ở giữa bị mất cả 10 ngày. Anh Vũ tiếp tục nhắn tin trong nhóm ký túc xá. Các cậu xem đây là tớ vừa ở tầng 3. Chụp vào cửa một ký túc xá. Sau đó gửi liên tiếp vài bức ảnh. Cửa của một ký túc xá được dán đầy chữ. Tất cả đều là những lời chửi thề xấu xí. Hình như là một cô gái sống bên trong, cướp bạn trai người khác. Mặc dù vậy, nhưng tại sao lại ồn ào như vậy? Dù sao vấn đề tình cảm của người khác, những người không liên quan nhất lại hỏng hớt. Tôi hơi lo lắng. Tôi vừa nói trong nhóm rồi, đừng gửi vị trí của cậu nữa, tớ không còn ở đó nữa. Đừng lo. Tôi cảm thấy thái quá hơn. Tại sao cậu ấy lại chạy quanh hành lang? Cậu không sợ gặp ma sao? Tớ vừa thấy nó đuổi theo cậu xuống dưới lầu. Quy tắc đó gợi ý, không phải là muốn chúng ta đi quanh tòa nhà, tìm manh mối sao? Tớ đi vòng quanh tầng 3. Giọng cậu ấy nhẹ nhàng, yên tâm. Tất nhiên tôi không còn ở tầng 3 nữa. Tớ thấy yên nhiên rồi. Tiểu cũng đang xem tin tức, nhìn thấy ở đây quay đầu hỏi tôi, hay chúng ta cũng lên tầng 2 xem thử. Tại sao các cậu lại can đảm như vậy? Hay là phải chuẩn bị đầy đủ, trước 3 giờ? Chắc chắn sẽ xảy ra chuyện gì đó nguy hiểm, vẫn phải ra ngoài đi dạo một chút. Tôi lắc đầu, tôi thật sự không muốn đi, thật không dễ dàng. Có một con quái vật như vậy sẽ không vào nhà. Và tôi vừa nhận ra một điều. Lúc đầu, khi tôi ở trong ký túc xá, Yên Yên nói trong khu ký túc xá rằng cậu ấy đang ở ký túc xá. Chắc là nó cũng nhìn thấy rồi, nhưng nó không đi bắt Yên Yên, nhưng lại nhìn chằm chằm vào tôi khi tôi và anh Vũ chạy xuống lầu. Anh Vũ lên tầng 3 rồi, tôi lên tầng 2, nó không bắt anh Vũ ở gần hơn. Thay vào đó lại theo tôi lên tầng 2, vừa rồi lại theo đến tầng 5. Nó chỉ tấn công tôi, hoặc ít nhất là nó tấn công tôi trước. Tôi nhớ lại manh mối của anh Vũ. Vì cô ta mà đến cũng sẽ vì cô ta mà rời đi. Có lẽ tôi đã nghĩ ra một khả năng. Tôi gật đầu với Tiểu. Cậu nói đúng, chúng ta lên tầng 2. Nhấp vào bên dưới video để tải xuống, hãy tìm kiếm và chờ video tiếp.